Xin chào anh em. Hôm nay thì chúng ta sẽ thay dầu chiếc xe này. Đây là xe của anh Phương Hoa Hồng, đệ của anh Huấn Hoa Hồng. Anh Huấn Hoa Hồng thì giờ đang ở trại rồi, còn anh Phương thì chuẩn bị từ Nha Trang về. Thì xe này là đã từ đợt thay dầu gần nhất là hơn 5.000 km. Nhưng hôm nay là sẽ thay dầu cho anh ấy và thay luôn lọc. Cái lọc này cũng đã đi được 8.000 cây rồi. Lọc cây kề nên. Chiếc xe này thì phải tháo cái mỏ cày này thì mới có thể thay lọc được. Chúng ta phải tháo cả hai bên. Xe này thì sẽ tốn 2,1 lít nhớt khi mà thay lọc, nên là sẽ cần tới 3 bình, nhưng mà mình sẽ bán lẻ cho anh ấy là chỉ cần 2 bình nguyên này và 100ml từ cái bình này thôi. Đây là cái lọc xe KNN 204-1. Từ khi cái vụ KNN 204 bị rò nhớt thì hãng KNN đã chuyển sang sản xuất dòng mới 204-1 và đã khắc phục hoàn toàn cái lỗi rò nhớt đầu lọc. Đây là tất cả những cái thứ bạn cần khi mà thay dầu nhé. Lọc, khi đến khi thay lọc, dầu, mình quen gọi là dầu ấy, thực ra nó là nhớt, phễu, một bộ khóa các cỡ, một bộ lục, một cái kìm. Ở đây cũng là một cái khóa. Thật ra là dùng, tại vì mình cái bộ này mình đến 14 rồi, nên là dùng 17 để mà tháo lọc ấy. Chúng ta phải nổ máy lên một chút cho nhớt nó ấm, tại vì xe để nguyên từ tối hôm qua đến giờ. Đây, sau khi tháo phần mỏ cày ra thì chúng ta có thể tiếp cận được. Đây là ốc nhớt của xe và đây là chiếc lọc của xe. Bây giờ mình sẽ tiến hành là tháo dầu chiếc xe này trước. Thì mình phải tháo cái ốc này trước nhé. Sau khi mà tháo gần hết dầu trong máy rồi thì bắt đầu mình mới tháo cái lọc này ra. Các bạn lưu ý là khi mà thay thường là mình sẽ dùng cái tuyếp này nhá. Thì khi mà vặn cái ốc này nó sẽ đỡ bị tòe cái đầu này. Nếu như mà dùng khóa cờ lê ấy, thì nó khó hơn. Và thứ hai nữa là nó dễ bị tòe cái đầu này. Mình sẽ tháo ốc dầu ra. Đây là Motul 300V sau 5.000 cây số. Vẫn có một chút màu xanh đặc trưng của Motul mà cũng khá là đen rồi. Cái này nhá, ốc nhớt này, bạn lưu ý nó có một cái đệm này nhá. Theo như khuyến cáo nhà sản xuất thì cứ mỗi một lần thay nhớt mình thay một lần. Nhưng mà theo mình thì được như thế thì tốt, còn không thì mình có thể sử dụng khoảng 2 lần đến 3 lần thay nhớt thì mình sẽ thay cái này một lần nhé. Này rẻ lắm, có 20.000 gì đó thôi. Nhớt chảy gần hết rồi, bây giờ sẽ tháo cái lọc này. Cái này thì có một cái ốc ở đầu này để mình có thể mở lọc. Thì cũng lưu ý luôn nhá, mình cũng nên dùng cái tuyếp, sẽ dễ tháo hơn nhiều. Là dùng cờ lê nó sẽ bị trượt cái này lắm. Và nếu như bị trượt rồi thì mình có một cách nữa là khuyên các bạn nha, đục xuyên. Nhưng mà đừng đục vào sâu quá. Sâu trong này là cái cốt của cái mà mình vặn cái lọc vào đấy. Để ra ngoài này một chút này, đóng xuyên qua, sau thì vặn. Đây là cách cuối cùng nữa. Tại vì thật ra đằng nào mình cũng bỏ mà, mình cũng không dùng đến nó nữa. Tiếp theo là bây giờ làm sao? Khi đã chảy hết rồi thì mình làm tất cả mọi thứ ngược lại nhé. Và lưu ý là cái lọc mới ấy, lọc nhớt mới ấy, thì trước khi lắp vào các bạn phải đổ một chút nhớt vào trong này. Đó, sau đó tráng lọc để cho nó bám đều. Tại vì khi mà lọc nhớt mới này vào thì nó khô lắm, nó không có gì cả, thì mình phải tráng như thế nhé. Sau đó bôi một lớp, mặc dù ở đây là nó ghi là KNN nó đã bôi trơn trước rồi, nhưng mình vẫn nên bôi một lớp nhớt mới ở đây mỏng đây, để khi xoáy vào nó không bị xoắn cái gioăng cao su này. Xoắn này nó sẽ bị giò nhớt đấy nhé. Bây giờ mình sẽ
lắp lọc thôi. Đây nhá, gạt xong rồi các bạn nhá. Cái lọc KNN này ấy, bất kể lọc nào, kể cả lọc của hãng, khi mà vặn vào các bạn chỉ cần vặn bằng tay thôi, không cần vặn bằng bất cứ dụng cụ nào đâu nhá. Cái này ấy, hãng ghi rõ đó là chỉ để dùng khi mà tháo ra thôi, đừng vặn chặt quá. Còn cả cái ốc kia cũng thế, tại vì như mình nói vừa nãy có đệm rồi ấy, thì chỉ cần vặn vừa tay thôi. Vặn quá ấy, bạn biết cái lốc này nó bằng nhôm, vặn quá không tốt đâu nhá. Chính vì thế tại sao người ta khuyên là nên thay cái đệm đó mỗi một lần thay dầu thay một lần. Bây giờ thì mình sang bên kia để đổ dầu vào thôi. Rồi. Lấy mình có đong 100ml ở đây thì đổ một nửa vào trong cái lọc rồi. Ở đây là 2 bình, sẽ đủ cho chiếc xe này. Đó. Đã xong. Và đấy mình nhắc đến kìm mà để mở cái này nhá. Và khi bạn mở này thì lên nhớ là nên lót vải đây cho nó đỡ xước cái này. Mà vặn thì cũng không vặn mạnh tay đâu. Thật ra lấy kìm để vặn cho nó dễ, đỡ đau tay thôi, cho nó nhanh thôi. Chứ không phải là để lấy để mà vặn cho nó mạnh đâu nhá. Xong hết rồi thì bây giờ sẽ nổ máy để kiểm tra xem có rò rỉ ở đâu không. Nếu như không thì lắp hết tất cả lại thôi. Thế là xong.